Bản tin cập nhật chiều ngày 27 tháng 11 năm 2018, có những thông tin quan trọng sau. Gã khổng lồ Facebook và những bước chuẩn bị cho ra đời một stablecoin mới, việc chấp nhận tiền điện tử bởi một công ty lớn và có tiếng nói trong hệ thống xã hội toàn cầu như Facebook là một dấu hiệu cho thấy công nghệ này đang dần được chấp nhận, trái ngược với việc bị nuốt chửng bởi các nền tảng lâu đời. Con đường đến Main Street, giống như mọi công nghệ khác, được lát thông qua tích hợp, không phải là sự thống trị. Tiền điện tử và blockchain là một khái niệm nhiều mặt, được tạo thành từ niềm tin và khả năng sử dụng. Stablecoin của Facebook được sử dụng để thanh toán qua dịch vụ nhắn tin WhatsApp, đặc biệt tập trung vào việc mở rộng sang thị trường thanh toán kỹ thuật số phần lớn chưa được khai thác của Ấn Độ. Stablecoin cung cấp cho Facebook và các nền tảng truyền thông xã hội có cùng chí hướng một phương tiện an toàn để chuyển giá trị trên toàn cầu, đồng thời cung cấp sự đổi mới của tiền kỹ thuật số. Bitcoin, giống như nhiều loại tiền điện tử khác, giữ một vị trí riêng biệt như một tài sản kỹ thuật số, một loại tiền có thể được giao dịch tự do, đầu cơ và được coi là một tài sản đầu trung ương bên cạnh tiền tệ. Có thể Facebook sẽ giúp phổ cập tiền điện tử rộng khắp thế giới hơn, mọi người sẽ có cái nhìn tốt hơn thị trường này. Còn các bạn nghĩ sao về điều này? Hãy bình luận và chia sẻ những quan điểm cá nhân của các bạn. Khung pháp lý nào cho thị trường tiền điện tử và sự lặng lẽ rút lui của phố Wall, sự đẫm máu và đỏ lửa của toàn thị trường tiền điện tử, sau Giáng sinh và sự rút lui lặng lẽ của phố Wall? Một giải thích có hợp lý khi một khung pháp lý chưa rõ ràng về thị trường này. Theo thông tin của bài viết được chia sẻ vài giờ trước từ trang Coin24h.io, năm 2018 đã là một cuộc chơi hoang dại cho thị trường tiền điện tử, với khoảng 700 tỷ đô la bị xóa sổ. Các công ty dựa trên tiền điện tử đang cảm thấy gánh nặng của thị trường này, với tin tức về những vụ thoái lui, các doanh nghiệp thu hẹp hoạt động, và các nhà khai thác tiền điện tử đang mất đi lợi nhuận từng ngày. Về mặt lý thuyết, người ta tin rằng, việc tiếp tục thiếu hụt một khung pháp lý cụ thể về tiền điện tử đã và sẽ tiếp tục ngăn cản các tên tuổi lớn trong ngành tài chính tham gia vào lĩnh vực này. Giấc mơ của những ông lớn Goldman Sachs, Fidelity Investments hay Barclays Bank PLC, với tầm nhìn chiến lược đi đầu và thống trị phân nhánh riêng của mình về thị trường này. Trong đó phải kể đến cái tên lớn, Goldman Sachs phát triển một bàn giao dịch tiền điện tử riêng biệt, với một thương vụ trị giá 57 triệu đô đầu tư vào công ty giám sát Bitgo Holding In, nhưng cho tới nay vẫn chưa có kết quả nào đáng kể. Tiếp đến, Kitzu In, biên lai tài sản số, một sản phẩm dựa trên tiền điện tử, có thể giúp các công ty quản lý tài sản, cũng như giảm thiểu rủi ro cho các quỹ phòng hộ gặp phải khi đầu tư vào tiền điện tử. Biên lai tài sản kỹ thuật số Digital Asset GSIT, dự kiến sẽ cung cấp cho các nhà đầu tư tiền điện tử một phương tiện sáng tạo giúp cho việc giữ được sự kiểm soát trên các khoản đầu tư của họ, đồng thời cung cấp thêm một lớp bảo mật đáng tin cậy cho loại tài sản còn non trẻ này. Sàn giao dịch tiền điện tử của Barclays, ngân hàng Anh Barclays In, có trụ sở tại London đã thể hiện sự quan tâm lớn đến tiền điện tử trong thời kỳ bùng nổ, tuyển dụng các nhà đầu tư giao dịch năng lượng như Gisti, Zezer và Mathieu Zabeduvan để giúp chỉ đạo bộ phận về tài sản kỹ thuật số. Cuối cùng Tiger đã phải rời đi vào đầu năm nay, trong khi Duvan vẫn còn ở lại với công ty. Qua việc Zezer rời công ty, Barclays cũng phủ nhận mọi tin đồn về sàn giao dịch tiền điện tử. Ngoài ra, sàn giao dịch tiền điện tử lớn nhất ở Hoa Kỳ, và là một trong những sàn giao dịch lớn nhất thế giới hiện nay, Coinbase, đã quyết định đưa gần 5 tỷ USD tiền điện tử, chủ yếu là BTC, ETH và LTC, vào kho trữ lạnh của mình như một phần giúp tài sản của công ty an toàn hơn. Để giải thích cho lý do này, theo một bài đăng trên Twitter của Coinbase, việc này giúp ngăn chặn các vấn đề có thể dễ dàng gây ra khi mất private key hoặc bị đánh cắp. Coinbase tuyên bố rằng, hệ thống mới sẽ giúp công ty lưu trữ bất kỳ loại tiền điện tử nào sử dụng cùng một dịch vụ, mà không ảnh hưởng đến bảo mật của tài sản. Đây là một bản nâng cấp khổng lồ cho cả bảo mật và quản lý tài sản tiền điện tử mà công ty có. Sự việc này khiến không ít khách hàng, nhà đầu tư quan ngại và lo lắng, khi chưa Coinbase không hề có động thái thông báo trước cho họ. Chính điều này đặt nhiều dấu hỏi và hoài nghi. Động thái này đã được chuẩn bị bí mật trong nhiều tháng có sự tham gia của hầu hết các nhân viên. Việc chuyển tiền kéo dài 4 ngày và không có vấn đề nào xảy ra, giúp các loại tài sản được bảo vệ trong kho tiền mới và an toàn hơn, trong lúc công ty đang chuẩn bị cho năm 2019. Một số cập nhật khác liên quan đến Coinbase là ra mắt dịch vụ OTC, các token ERC20 mới được niêm yết vào sàn giao dịch và tích hợp dịch vụ rút tiền PayPal.